chó mình vừa rửa sạch nhé các bác. Bây giờ mình sẽ cho sả mình băm sắn, sả với ớt băm sắn cho đấy. Ướp thêm chút giềng, ướp với dầu hào, mắm tôm, chút hạt nêm, đường hoa mai. Bây giờ mình sẽ trộn đều lên. Mình cho thêm chút tiêu cho thơm. Máy ướp khoảng tầm 10 phút mình mang đi hấp nha các bác. Mình đã ướp được 10 phút nha các bác. Bây giờ mình sẽ tiến hành hấp thịt chó vào cái nồi này. Mình hấp cách thủy. Cái nhân này, gia vị này rất là ngon. Đây nha các bác, cái chó mình hấp chín rồi nhé. Bây giờ mình sẽ mang vào thưởng thức. Các bác nhìn thấy hấp dẫn không? Cái nước chảy ra rất là ngon, tuyệt vời luôn. Ăn ngọt thật. Bây giờ mình sẽ thái thịt chó nhé các bác. Đây thịt chó mình vừa hấp đây. Mình sẽ thái ra đĩa rồi thưởng thức.
Bây giờ mình sẽ dưới cái nước thịt hấp này lên nha các bác. Cái nước này rất là thơm, rất là ngon. Cái này hòa quyện với gia vị giềng xả rất là thơm. Mình vừa chế biến xong món thịt chó hấp nha các bác. Các bác có nhìn thấy hấp dẫn không? Rất là thơm nha các bác. Xin mời các bác nhé. Chấm với lại mắm tôm. Cái mắm tôm này mình pha với lại đường, chanh với ớt, ăn có vị chua chua, ngọt ngọt, mặn mặn, cay cay, mặn của mắm tôm. Đây mình ăn kèm với rau sống. Ăn với rau sống với lá mơ lông. Chó chấm mắm tôm rất là ngon nha các bác. Thịt dai, ăn cái bì nó giòn. Kèm với lại chút mơ lông. Kèm với chút ớt cay nhẹ. Mùa hè thì món này ăn kèm với lại uống bia rất là ngon. Ăn món này mùa hè, món thịt hấp rất là ngon. Tuyệt vời. Thịt chó này có thể chế biến được rất nhiều món nhé các bác. Món này nói chung là uống bia uống rượu thì cũng rất là hợp. Thịt chó vị dai giòn ở cái bì, ăn không bở như thịt gà công nghiệp luôn. Rất là chắc thịt. Đây miếng bì của nó đây các bác. Chấm mấy cái tôm mình đã pha sẵn này, hòa quyện lại, gia vị rất là thơm, ăn bì rất là giòn. Họ có cái vị đặc trưng riêng. Cái gia vị xả với giềng hòa quyện lúc mình tập ướp vào cái miếng thịt chó các bác. Mới ướp được một lúc là ngấm gia vị vào. Cho mình ăn đi hấp thì mình hấp cách thủy thì gia vị ngấm hết vào bên trong cái thịt chó. Cái nước cũng ở cái thịt chó chảy ra đấy, mình tưới vào đây cho thơm. Ăn với lá mơ lông thì rất là ngon. Thịt chó không thể kiểu lá mơ lông với giềng xả, cái đấy là đặc trưng riêng của thịt chó.